giác quen thuộc này, không lẽ ngươi là? Đúng lúc này thì Tiểu Mỹ bước vào bảo Hách Quai, tắm xong thì ta sẽ đưa quần áo cho. Chưa kịp nói xong Tiểu Mỹ choáng váng. Sao anh lại ở trong phòng tắm vậy Hách Lam đại ca? Tôi không phải, tôi không có. Tiểu Mỹ cô đừng nghĩ bậy bạ. Hách Quai sau khi mặc quần áo mới thì cảm thấy không thoải mái chút nào, quả nhiên là Hách Quai, nhưng mà mình mới rời mặt thế có 24 tiếng đồng hồ, lại trở thành một tiểu loli rồi ư? Không, những chuyện này lát nữa rồi hãy nghĩ, bây giờ còn có chuyện cần giải quyết. Tiểu Mỹ có vẻ không vui, không ngờ anh đến cả con nít cũng không tha luôn sao? Không phải, tôi chỉ là muốn dùng cách bất ngờ để thăm dò khả năng vô hạn của quỷ mà thôi, hơn nữa khi tôi bắt đầu cũng không hề biết mà. Ồ vậy sao? Bây giờ anh thử xong rồi, nên chơi trò chơi cùng Hách Quai rồi chứ? Chơi trò chơi gì? Lúc này Hách Quai ôm ra một quả bóng rồi bảo mẹ ơi chơi với con. Đá bóng sao? Thế thì tôi lợi hại lắm, lúc đó bạn chơi bóng đánh giá tôi giống như Messi đấy, đá đâu trúng đó, năm đó tôi cũng có một trận chơi với Ronaldo. Hách Quai thấy thế liền đá một phát thật mạnh vào mặt Lam Nhân khiến anh muốn sang chấn tâm lý, ôi mất cảm giác luôn rồi, lực của Hách Quai sao lại lớn như vậy? Vui quá mẹ ơi, con vẫn muốn chơi. Cảnh chuyển đến đêm khuya, khi này hai cô gái đã kể cho Lam Nhân nghe vì sao Hách Quai lại lớn nhanh đến như vậy. Hách Quai đã lén ăn hộp thịt bò và thịt heo mà tôi đã để lại sau đó mới biến thành bộ dạng của Loli như vậy sao? Con bé giống như là đang trưởng thành vậy. Nói chuyện cũng trôi chảy hơn, nhưng mà mặc dù cơ thể của Hách Quai trưởng thành rồi nhưng tư duy của nó lại như một đứa trẻ vậy, đến ngay cả tắm rửa cũng không biết cởi đồ. Tôi còn phải giúp đỡ nó nữa, xem ra tôi còn phải dạy nó nhiều lắm. Nghe tới tắm rửa tiểu Loli Hách Quai liền nghĩ may mà vừa nãy mình cẩn thận, nếu không đã biến thành cái gì rồi. Lam Nhân bảo tôi có đem quần áo và trang bị đến cho mọi người đây, cô và Hách Quai mặc vào đi. Thật sao? Cảm ơn anh. Hách Quai đi vào thay đồ thôi. Em muốn ăn thịt, thôi nào, em thay đồ xong Hách ca ca sẽ chơi đá bóng với em nhé. Thật sao? Vậy thì tốt quá. Hách Quai à, em cởi đồ trên người của mình xuống trước đi. Hách Quai quần áo không ăn được đâu nhé. Nhưng mà mông của em lạnh lắm, ngoan đừng nhúc nhích. Để chị thay quần áo cho em. Khụ khụ, không được, mình phải khống chế bản thân. Di chuyển sự chú ý, đúng rồi, Hách Quai có thể biến thành Loli vì ăn hộp thịt heo đó sao? Hay là nói đây là năng lực của nó? Để mình xem thử. Bảng hệ thống hiện ra ủa Hách Quai từ thời kỳ nhỏ trở thành thời kỳ trưởng thành, lẽ nào là tiến hóa sao? Nhưng mà vô duyên vô cớ sao lại tiến hóa chứ? Được rồi Hách Quai ra ngoài đi, anh Lam Nhân, hình như size quần áo hơi nhỏ, em mặc nó hơi bị chật. Nhìn thấy hai cô em Lam Nhân không nói nên lời, lập tức máu mũi tuôn ra ào ào, quả nhiên vất vả chọn lựa đúng là xứng đáng thật, ý kiến của các anh em chính là đáng tin cậy. Được rồi bây giờ vào chuyện chính đi, Hách Quai, trước đây ngươi có thể biến thành Loli của bây giờ sao? Không phải là biến, Hách Quai trưởng thành rồi, zombie sao có thể trưởng thành được chứ? Xem ra rất có khả năng là tiến hóa rồi, giống như zombie có thể tiến hóa thành quỷ, nhưng mà chỉ ăn thịt sao có thể tiến hóa được chứ? Nhưng mà nếu đơn giản như vậy, Hách Quai sớm đã tiến hóa đến thời kỳ trưởng thành mới đúng chứ? Rốt cuộc là tại sao? Trong thịt có khôn cấp hay là? Lam Nhân hỏi tiếp, Hách Quai, ngươi hãy nghĩ kỹ lại, ngoại trừ ăn thịt ra ngươi còn ăn gì nữa không, hoặc là làm cái gì đó? Hách Quai vừa ăn vừa nghĩ một chập nó bảo, đúng rồi còn ăn một cục đá màu đỏ, khó ăn lắm, là tinh thể không rõ nguồn gốc đó. Cái thứ đó lại có thể khiến tà quỷ tiến hóa sao? Vậy năng lực biến thành người khổng lồ trước đây của Hách Quai còn nữa hay không? Có tiến hóa cùng hay không? Để kiểm tra một chút, anh đưa cho Hách Quai một tấm ảnh và bảo, ngươi xem có thể biến thành bộ dạng này không? Cái này ta, Lam Nhân đại ca đừng ép em nó còn nhỏ mà. Đúng lúc này thì cánh cửa có tiếng động, Tiểu Mỹ liền lên tiếng là Tiểu Lệ đã về. Đao trước đây của em ấy bị hư rồi, nói ra ngoài tìm cái mới. Tiểu Lệ em xem ai đã về này. Tiểu Lệ, sao em? Thì ra đứng ngoài cửa không phải là Tiểu Lệ mà là một con zombie cao to. Miệng nó cứ liên hồi nhai rộp rộp. Lam Nhân vừa hay đã kịp thời ứng cứu nhắc nhở Tiểu Mỹ cúi đầu xuống rồi phi tiêu vào người nó. Tiểu Mỹ nhanh quay lại đây ăn thịt nướng thôi, còn không ăn thì thịt sẽ bị cháy đó, cứ giao lại cho tôi là được. Lam Nhân đại ca thấy những giọt máu màu xanh anh liền suy nghĩ đây là máu của hắn và zombie trước đây không hề giống nhau, hơn nữa zombie này không hề tái sinh. Lam Nhân lại sử dụng chiêu kinh thiên động địa chiêu thứ 18, trúc thiêm lang lên người nó. Wow ma ngầu quá đi, hãy nếm thử trúc thiêm của Ngô Thiêm bài do ta đặc chế đây. Rất nhanh zombie đã bị đánh lui. Ma lợi hại quá đi, con muốn học, có thể dạy cho con không? Lúc này zombie rút trúc thiêm ra rồi phóng về phía Lam Nhân. Hách Quai nhạy bén liền đưa tay chụp lấy liền bị ăn mòn vào tay. Đây, zombie này không giống với zombie đã gặp trước đây, máu của nó có tính ăn mòn. Tiểu Mỹ liền nói Hách Quai mau thả tay ra, con zombie khi nãy chưa chết mà bắt đầu đứng dậy mặc dù chảy rất nhiều máu. Lúc này nó chuẩn bị tấn công Hách Quai, Tiểu Mỹ nhanh chóng kêu cô ấy nhưng Lam Nhân lại bảo chờ đã. Bàn tay của Hách Quai bị ăn mòn nhưng cơ thể của cô lúc này như có sinh khí bao quanh. Vết thương ở tay đột nhiên lành lặn lại như lúc ban đầu, cơ thể bắt đầu có sự thay đổi dần dần trở thành một Lam Nhân khác, còn biết sử dụng trúc thiêm lang số 2 vào người con zombie. Xem ta đây, Ngô Thiêm Lục Liên, lại đến nữa sao? Cả Lam Nhân và Tiểu Lý lúc này ngơ ngác, không ngờ sau khi Hách Quai ngụy trang thành bộ dạng của mình còn có thể copy lại võ công của mình. Lợi hại quá đi, nếu như cộng thêm ký sinh tà nhãn và sóng âm tìm kiếm của thuộc tính được viết trong mặt bản, lực chiến đầu của Hách Quai cũng không tồi. Wow thắng rồi, mình lợi hại quá đi, mẹ ơi Hách Quai có phải rất lợi hại không? Nhìn thấy phiên bản của mình trong trạng thái cute phô mai que này Lam Nhân cũng liền ói mửa, ôi định mệnh, hình tượng uy vũ vĩ đại của mình từ trước đến nay như vậy thì sau này làm sao mà đối diện với Tiểu Mỹ nữa đây, đúng là không muốn nhìn thấy bộ dạng đó của bản thân một chút nào cả. Hách Quai nhanh chóng biến lại bộ dạng ban đầu cho ta. Lúc này zombie lại lao lên tấn công anh, cẩn thận Hách Lam đại ca. Lam Nhân sử dụng võ hồn đồng để kiểm tra nó, ha ha. Từ khi bắt đầu không khống chế ngươi là kiểm tra năng lực của Hách Quai mà thôi, bây giờ xem ta đây. Nhưng điều không may là Lam Nhân đã khống chế thất bại, đây rõ ràng không phải là tà quỷ,
sao lại không bị khống chế, bỏ đi. Zombie tiếp tục lao vào tấn công anh, lúc này Lam Nhân cũng không đợi nữa mà quyết định tiêu diệt nó luôn. Hệ thống hiện lên đánh chết zombie đặc thù, giá trị tiền của tăng lên 5. Ủa đây là zombie đặc thù sao? Trước đó zombie bị đánh đều là 100 vạn, bây giờ là 500 vạn thì thích quá ha ha. Hách Quai nhìn thấy zombie liền đi đến gần, thịt nát hình như có thể ăn. Lam Nhân thấy hành động ghê gớm này của nó liền tới giáo huấn cho nó một trận, mấy cái thứ bậy bạ này không thể ăn biết không? Đã nhớ chưa? Thật là, cái thói quen ăn zombie này phải thay đổi. Đang giáo huấn Hách Quai thì thấy nó cầm một viên đá màu tím. Ủa đây không phải là tinh thể không rõ nguồn gốc mà phần thưởng trước đây của hệ thống sao? Lúc này nữ thần hệ thống lại hiện ra, không ngờ là ký chủ lại tìm thấy năng lượng thủy tinh rồi. Vậy thì mời ký chủ đi vào không gian của hệ thống. Vừa bước vào Lam Nhân đã hỏi nữ thần là có phải cái loại tinh thể này Hách Quai tiến hóa đúng không? Thông minh. Anh còn biết những gì nữa? Cô đã từng nói tà quỷ là thôn phệ một vạn con thây ma mới tiến hóa mà thành, còn Hách Quai chỉ ăn một tinh thể đã tiến hóa rồi. Cộng thêm viên tinh thể này hiện ra ở trong đầu của zombie, sau đó thì sao? Tôi đoán trong cơ thể của tất cả zombie đều có một loại năng lượng đúng không? Chỉ là năng lượng của zombie bình thường quá loãng nên không hình thành tinh thể, nhưng zombie chỉ cần thông qua thôn phệ các zombie khác đều có thể lấy được năng lượng. Sau khi năng lượng hội tụ thì có thể hình thành tinh thể, từ đó zombie cũng tiến hóa thành tà quỷ. Tôi nói không sai chứ? Lam Nhân nói tiếp. Vì thế mà năng lượng zombie bình thường có số lượng nhất định phải hội tụ cùng một tinh thể, thôn phệ càng nhiều, tinh thể càng mạnh chính xác. Mỗi một năng lượng trong cơ thể của zombie bình thường đều rất hiếm, thậm chí là có thứ đều không thể ngưng kết thành kết tinh, thỉnh thoảng có zombie sau khi đang thôn phệ các zombie khác và có năng lượng, sẽ ham muốn mà không ngừng lại đối với loại năng lượng này, từ đó dưới sự điều khiển của bản năng không ngừng bắt mồi cho các zombie khác, khi trong cơ thể hội tụ năng lượng tầm 5000 con zombie bình thường. Trong đầu có thể sẽ sản sinh ra tinh thể, giống như con vừa nãy anh đã gặp phải, bọn nó sẽ lấy được năng lực không hoàn chỉnh. Cơ thể cũng sẽ xảy ra các loại dị biến, mà lượng thôn phệ sau khi đạt tới 1 vạn con sẽ sản sinh ra dị biến cực lớn, bọn chúng có thể hồi phục lại ký ức, cũng sẽ làm thức tỉnh các loại năng lực, chúng được gọi là tà quỷ, đại khái là như vậy, chả trách trước đây Tần ca gì đó nói là phải bồi dưỡng tà quỷ. Vậy thì nếu như Hách Quai tiếp tục thôn phệ tinh thể thì sẽ tiến hóa thành kiểu gì, kiểu sức mạnh, kiểu biến dị hay kiểu người ngoài hành tinh? Cha có chút mong chờ bồi dưỡng Hách Quai rồi đấy, thiếu niên cách nghĩ của cậu rất nguy hiểm đấy. Đúng rồi, cái tên zombie Trúc Thiêm vừa nãy rõ ràng không tiến hóa thành tà quỷ, tại sao tôi lại không thể dùng đồng thuật để khống chế nó chứ? Cái đó bởi vì nó đã bị người khác khống chế rồi. Bị người khác khống chế tôi hiểu rồi, xác nhận những thứ này thì tôi sẽ làm tốt hơn. Tôi đi trước đây. Đi. Đúng rồi, cảm ơn cà phê của cô, mùi son cũng không tệ đấy. Hách Lam Nhân lại dám trêu đùa cả nữ thần hệ thống tôi à, càng lúc càng lớn gan rồi. Sau khi thoát khỏi hệ thống, thấy mọi người đang kiểm tra trên người zombie, Lam Nhân liền hỏi mọi người đang làm cái gì vậy. Anh Lam Nhân, cái này là vải vụn của váy Tiểu Lệ. Cái gì? Đi, cầm theo trang bị, chúng ta đi tìm Tiểu Lệ. Tiểu Mỹ, cô chắc là phương hướng này chứ? Tôi chắc chắn. Tôi thấy nó đi vào khu vực này, bởi vì hướng này có một tiệm dao, trước đây con bé có nói sẽ đi qua đây tìm kiếm. Tìm ra rồi, đây là dấu vết mà Tiểu Lệ để lại, nhưng nó lại không được hoàn chỉnh, chắc nó rất vội. Tiểu Lệ có thể đã xảy ra chuyện, đừng lo lắng, Tiểu Lệ không sao đâu. Chúng ta tăng tốc thôi. Chuyển cảnh, lúc này có một cô gái đang chạy trốn khỏi đám quỷ quái, liên tục hô cứu mạng, nhanh cứu tôi với. Phía sau có, lúc này thì Lam Nhân đang đi tìm Tiểu Lệ nên gặp được cô, Tiểu Mỹ liền hỏi phía sau có gì à? Zombie động vật. Lại gần như vậy mà không rút súng ra sao? Hình như là có thể ăn được, ở gần đây sao mà nhiều chó zombie như vậy? Bọn nó đuổi theo ta qua đây, ta còn tưởng trốn trong rừng cây sẽ không bị phát hiện nữa, nhìn điệu bộ cũng biết là không muốn để chúng ta bỏ chạy rồi. Những con chó zombie này có vẻ rất có tính tổ chức, cái này gọi là bắt trộm phải bắt tên đầu sỏ trước, thủ lĩnh của bọn nó. Là ngươi sao? Ngay lập tức Lam Nhân chỉ vào con chó zombie màu đỏ và bảo ngươi hãy trở thành công cụ chó làm công của ta đi. Chú chó đứng ngơ ngác, miệng nó lại thất bại nữa rồi. Hôm nay rốt cuộc bị cái gì vậy? Chú chó lao vào tấn công Lam Nhân, anh cẩn thận đó. Lam Nhân đem ra một chiếc gậy chỉ cần một cú là đánh cho bọn nó như tử. Lợi hại thật, nhưng mà cái gậy lớn đó lấy từ đâu ra vậy? Sau khi tiêu diệt thành công hai chú chó zombie thì hệ thống liên tục cập nhật điểm. Bây giờ thì đến lượt ngươi rồi, ăn một chùy của ta. Chú chó lập tức phản đòn lại. Hách Quai lúc này thèm chảy nước miếng nên quyết định xông lên. Chó con ta đến rồi đây, có bản lĩnh đấy, chúng ta đến thử chiêu xem thế nào nhé. Tốc độ quá chậm, ha ha, không có một nữ nhân nào có thể chặn được chiêu này của ta, huống hồ ngươi chỉ là một con chó. Ám nhiên tiêu hồn trưởng, một con chó sao lại có dị biến loè loẹt như vậy? Chó con tiếp tục gào lên, chết đi. Lam Nhân nhanh chóng cắt đôi nó ra làm hai. Mẹ ơi, ba con chó đó con xử lý xong rồi. Từ trên người của chú chó xuất hiện một viên đá màu tím. Mẹ, chó zombie nếu đã bị tiêu diệt rồi thì có thể cho con ăn thịt nó không? Hách Quai hơi đói. Được thôi, tinh thạch thì có thể nhưng thịt thì không. Thế là Hách Quai lập tức nhào vào moi lấy tinh thể. Sau khi giết được chó zombie thì Lam Nhân giành được phần thưởng là 5 triệu. Măm, ôi con bé đây là, đừng quan tâm đến nó. Sao tay của cô lại lạnh như vậy? Là bị dọa cho sợ rồi ư? Đúng vậy, đúng rồi, sao nửa đêm lại một mình ở bên ngoài vậy làm cái gì? Nguy hiểm lắm đấy. Tôi vốn dĩ không phải là một người, nhưng vừa nãy gặp phải cho zombie thì, tôi tên Yunana, tôi và anh trai trốn ở cửa hàng bên cạnh, nhưng hôm nay ra ngoài kiếm đồ ăn đã về muộn. Trên đường về còn không cẩn thận gây rắc rối đến chó zombie, anh trai vì đánh lạc hướng đám chó zombie mà bản thân đã hy sinh, cảm ơn mọi người, nếu không phải gặp mọi người thì có thể tôi đã chết rồi. Có gì đâu, bọn tôi chỉ là đi ngang qua để quét quái vật thôi. Em gái này sau khi được mình làm anh hùng cứu mỹ nhân sao chỉ có chút điểm yêu thích vậy thôi chứ, có chút thú vị. Mình nhất định phải công lực cô ta. Xin chào Nana, tôi tên Tiểu Mỹ, em gái đó tên là Hách Quai, còn cái tên không đàng hoàng phía sau đó tên Hách Lam Nhân. Tiểu Mỹ,
chúng ta vẫn nên nhanh chóng rời khỏi đây thôi, chó zombie ở gần đây càng lúc càng nhiều, tôi sợ lát nữa, chó zombie. Chết rồi, ký hiệu của Tiểu Lệ đến đây lại không thấy đâu nữa, mà chó zombie ở nơi này lại nhiều như vậy. Anh Hách Lam, anh nói Tiểu Lệ có lẽ nào? Tiểu Lệ, lẽ nào là một cô gái mặc váy ngắn giống như cô sao? Cô biết sao? Gặp qua em ấy rồi ư? Em ấy đang ở đâu? Buổi chiều khi tôi ra ngoài nhìn thấy cô ấy bị bắt đi. Xin lỗi, lúc đó tôi cũng sợ quá nên tôi cũng không dám làm gì, nhưng mà tôi biết bọn họ đi đâu, xưởng xi măng nơi bỏ hoang của thành phố Thuyên Châu. Ở đó có một đám người sống tụ tập, bọn họ rất nhanh đã có mặt ở nơi này. Tiểu Mỹ hỏi anh Hách Lam Nhân, sao quần áo của bọn họ khá giống với zombie vừa nãy mặc quá vậy? Tôi nhìn thấy rồi, nói không chừng giữa bọn họ có liên hệ gì đó, tường ở đây đều rất cao, nếu leo tường vào nhất định sẽ có động tĩnh rất lớn. Anh Hách Lam, chúng ta có nên tìm lối vào gì đó ở gần đây không? Không vội, để tôi xem tình hình trước. Lam Nhân sử dụng đồng thuật để nhìn, có người đang đi tuần tra. Động tác rất gọn gàng, là quân nhân sao? Không đúng, người canh cửa không cầm súng, mà trên người cũng không cầm theo bất cứ vũ khí gì. Có chút kỳ lạ, là dân thường trải qua huấn luyện quân sự sao? Tại sao bọn họ lại canh gác ở đây? Không đúng, không đúng, đây không phải là người. Những thứ này đều là zombie, cái gì đây đều là zombie ư? Nhưng nhìn họ rất giống con người mà, cũng không có đặc trưng hành động của zombie. Chuyện này tôi cũng không rõ nữa, có lẽ đều đã bị khống chế rồi, tình hình không được ổn lắm. Xem ra phải nhanh chóng đi cứu Tiểu Lệ thôi. Chờ chút, phía sau có người đến, nhanh trốn dưới xe mau. Thả ta ra, các ngươi nhanh thả ta ra, cứu mạng, các ngươi nghe hiểu tiếng người không hả? Ủa, giọng này nghe rất quen, là Huệ Mai, mẹ nó, các ngươi bắt Tuyết Thanh và lão nữ nhân đó vẫn chưa đủ sao? Tại sao lại không tha cho ta? Thả ta ra, nhanh thả ta ra, cứu mạng a, kỳ lạ, những zombie này tại sao lại bắt con người? Là muốn làm lương thực dự trữ sao? Xem ra Tuyết Thanh bọn họ cũng bị bắt rồi, thế thì tiện đường cứu ra ngoài thôi. Nhưng mà làm sao mới vào trong được đây? Có rồi, Lam Nhân liền hạ gục hai tên rồi lấy quần áo của nó mặc vào, đã xử lý xong. Như vậy thì có thể trà trộn vào đó rồi. Nana cô ở ngoài đợi bọn tôi, sau khi chúng tôi cứu người ra ngoài sẽ tập hợp với cô. Được. Hách Quai đi thôi, Hách Quai đừng có trừng mắt, thè lưỡi ra đừng nhúc nhích. Hách Lam Nhân có thể một mình đánh chết tà quỷ, có lẽ giết người đó cũng chỉ là chuyện nhỏ thôi nhỉ. Chú chó nhỏ đáng yêu chẳng qua chỉ giúp ta diễn một đoạn kịch hay mà thôi, xem như chết cũng có giá trị rồi, thời gian không còn nhiều nữa đâu Hách Lam Nhân. Ngươi đừng để ta thất vọng đấy. Lam Nhân và Tiểu Mỹ lúc này lấy Hách Lam làm người bị bắt lôi vào trong. Tiểu Mỹ bảo không nhanh lên là không đuổi kịp đâu, cánh cửa đã đóng lại. Động đất rồi. Lúc này thì áo Tiểu Mỹ mắc vào thanh sắt nên rách toạc lộ ra hai con thỏ trắng tròn. Wow, to quá, sao Hách Quai không có nhỉ? Lam Nhân lập tức đưa cho cô một cái áo rồi che mắt lại bảo cô mặc vào trước đi. Tiểu Mỹ lập tức cầm áo quay đi thay. Đột nhiên Lam Nhân phát hiện trên tường có rất nhiều đinh ghim hình vẽ lại. Anh liền thắc mắc đây là xưởng bỏ hoang sao lại có cái này. Hách Quai cũng phát hiện thứ gì đó liền gọi mama. Mama, đây là cái gì? Những ký hiệu này, còn có ảnh và lời nhắn để lại. Xem ra trước đây ở nơi này có một nhóm con nít, chỉ là bây giờ là lành ít dữ nhiều rồi. Sau khi Tiểu Mỹ thay áo xong thì cả ba tiếp tục đi vào, vừa bước vào đã thấy bộ xương khô. Là cô ta, anh quen cô ta sao? Cô ta là vợ của Quách Đức, bị ép giả làm vợ, trước đó tôi đã gặp qua 2 lần. Nhưng mà sao cô ta lại biến thành cái xác khô, hình như máu và nước toàn thân đã bị hút sạch vậy. Thời gian mà cô ta bị bắt có lẽ gần giống với Tiểu Lệ. Chúng ta phải nhanh hơn thôi. Anh Hách Quai nhìn phía trên, hai người nhìn lên thì có rất nhiều cái xác khô treo trên đầu. Tiểu Mỹ liền hỏi anh Hách Lam, những zombie kia không trực tiếp ăn người, bắt người treo lên đó hút sạch máu để làm cái gì? Không biết, nhưng đây có vẻ không phải là điềm báo tốt, chúng ta phải nhanh chóng đi cứu Tiểu Lệ ra, nếu không tôi sợ là em ấy sẽ chết mất. Yên tâm, để tôi xem thế nào đã. Lam Nhân tiếp tục sử dụng đồng thuật để kiểm tra. Kỳ lạ, sao hai con zombie đó không thấy đâu nữa? Rõ ràng vừa nãy nhìn thấy bọn họ đi vào trong rồi đóng cửa. Khoan đã, những dấu vết máu này là, đi theo tôi, những dấu vết của máu đều từ cái chỗ tối này. Tôi đoán zombie vừa nãy chính là từ chỗ này đi xuống dưới. Hách Quai nhìn vào cái giếng sâu rồi bảo thật sự phải đi xuống dưới đó sao? Bẩn quá, Tiểu Lệ có thể là ở dưới đó. Ba người bọn họ theo chân nhau leo xuống cầu thang. Ôi, mùi tanh càng lúc càng nặng, lỗ mũi khó chịu quá. Vừa xuống tới thì lại có tiếng như động đất xảy ra, chấn động còn mãnh liệt hơn lúc nãy. Xem ra chúng ta cách nơi gây ra chấn động càng lúc càng gần rồi, có thể phát ra tiếng gào này rốt cuộc là quái vật gì chứ? Mama, chúng ta đừng đi về phía trước nữa có được không? Con cảm thấy phía trước có thứ gì đó không tốt, khiến Hách Quai cảm thấy rất sợ. Hách Quai, chị Tiểu Lệ cũng ở đây, chúng ta bắt buộc phải đi vào để cứu chị ấy. Nếu như thấy sợ thì dùng ngụy trang biến nhỏ lại, trốn trong người của ta có được không? Dạ được, hu hu, lại có thể khiến cả tà quỷ đều cảm thấy đáng sợ. Đây rốt cuộc là dấu sinh vật gì vậy chứ? Được, chúng ta tiếp tục đi thôi. Họ tiếp tục đi vào. Ở đây lại có điện ư? Cửa cũng không khóa. Lam Nhân bật điện lên thì bên trong là một căn phòng xinh đẹp và một cô gái. Tiểu Mỹ thắc mắc sao lại có một cô gái nữa vậy? Cô gái quay lại hỏi sao ngươi lại biết ta là con gái? Zombie biết nói chuyện sao? Không, đó là tà quỷ. Xem ra chỉ có thể xử lý hắn thôi. Chờ đã, để tôi thử. Tiểu thư xinh đẹp này, tôi tên Tiểu Mỹ, chúng ta có thể vào trong nói chuyện không? Được thôi, tôi tên Phan Bảo, cô là người khách đầu tiên của năm nay đó, mời vào. Nhanh vào đi, không cần khách khí. Thì ra là vậy. Tiểu Mỹ là nhìn thấy tà quỷ có linh trí có thể nói chuyện, muốn dụ dỗ để biết thêm tin tức về Tiểu Lệ. Phan Bảo không có đồ gì tốt để tiếp khách cả. Đúng rồi, mọi người ăn chút đồ ăn đi. Cảm ơn. Cô sống một mình ở đây sao? Xin hỏi trước đó có nhìn thấy một cô gái giống như tôi đi qua đây không? Cô gái suy nghĩ rồi bảo hình như là có lẽ là bị cô Tần đưa tới chỗ của chị Diệu Diệu rồi. Chị Diệu Diệu, thế cô có biết chị ấy ở đâu không? Diệu Diệu ở đâu nhỉ? Hình như đã lâu rồi không gặp chị ấy, đi đâu rồi nhỉ? Đi đâu rồi? Chị Diệu Diệu đi đâu rồi? Cô gái tức giận đập bể khay đồ ăn hăm dọa các ngươi, ai nói cho ta biết đi, chị Diệu Diệu đi đâu rồi?
Lam Nhân nhắc nhở Tiểu Mỹ cẩn thận, tinh thần của cô ta không ổn định, xem ra sẽ bị nổ đấy. Chị Diệu Diệu đâu rồi? Cô Tần sao lại không đem cô ta đến? Tại sao? Cô gái lúc này như hóa điên, vô số con côn trùng bao quanh lấy cô, những con côn trùng này là dị năng của hắn sao? Chúng ta đi từ phía sau đừng làm kinh động cô ta. Ở đây không gian quá nhỏ, không dễ đối phó. Hách Quai biến nhỏ trốn trong túi áo của ta nhanh. Cô gái lúc này liền quay lại với đôi mắt đáng sợ hỏi có phải các ngươi đã đem chị Diệu Diệu đi? Mau trả cô ta lại đây cho ta, chạy thôi, ta muốn chị Diệu Diệu, ta muốn chị Diệu Diệu, nếu theo tốc độ như bây giờ của chúng ta, sớm muộn cũng sớm bị đuổi theo, phải tìm một nơi trốn cái đã, có đường rẽ mau chạy vào đó. Người đi đâu rồi? Hi hi, thì ra là đi về hướng đó sao? Đừng vội, ta đến ngay đây. Lam Nhân đã sử dụng thuật để điều khiển những chú chuột chạy về phía cô gái làm cho cô tưởng họ chạy về phía đó. Cô gái tức giận chửi đáng ghét, rốt cuộc là trốn đi đâu rồi? Nữ thần hệ thống báo giết chết con chuột zombie phần thưởng là 500 vạn. Một con chuột lại đáng giá thế sao? Xem ra phải giết thêm một ít rồi. Hắn quay lại rồi, người đi đâu rồi? Sao không nói với ta chị Diệu Diệu đi đâu rồi? Đúng là không có lịch sự mà, cô Tần không thích những đứa trẻ bất lịch sự đâu. Tại sao lại không nói với Phan Bảo chị Diệu Diệu đi đâu rồi chứ? Phan Bảo sẽ rất ngoan mà, lẽ nào là ở chỗ kia? Rất muốn vào đó xem thử, nhưng lỡ như làm phiền hắn đang làm nghiên cứu có thể sẽ chết mất, vẫn nên chuồn đi thì hơn. Cô ta đem một chiếc gương ra soi, y ra, lớp make up trên mặt bị trôi đi rồi, lát nữa còn phải đi ăn cơm với Tần lão sư nữa chứ. Không được, mình phải nhanh chóng về make up lại thôi. Hách Lam hắn cứ thế mà đi, hình như có gì đó sai sai. Lam Nhân quay qua vô tình tạo nên tình huống rất chi là tình cảm. Mama, hai người đang làm cái gì vậy? Tôi không cố ý đâu. Sao vậy? Ăn xong rồi thì chạy sao? Không muốn chịu trách nhiệm ư? Đột nhiên một người xuất hiện phía sau. Vẫn chưa hôn đủ sao? Cắt ngang niềm vui của người khác là phạm tội, ngươi không biết sao? Chỉ hôn mà không làm gì khác thật sự là phạm tội đấy. Con người kinh tởm, ha, tội phạm thật sự là những tên xúc sinh hại người khác như các ngươi mới đúng. Những trần nhà này rơi đầy xác khô giống như ở trong kho, nhưng ở trong đây đều là xác nữ, cộng thêm trên mặt đất cơ bản đều là thư tịch có liên quan đến giải phẫu y học. Đây rõ ràng là đang nhắm vào nghiên cứu đối với người có giới tính nữ. Tên đó vừa nhìn qua đã phát hiện Hách Quai chính là tà quỷ, nhưng tại sao lại đi cùng với đám người kia vậy? Mặc dù không biết những con người thấp kém như các ngươi sao có thể đi vào đây được, nhưng đến rất đúng lúc, gần đây ta đang thiếu vật thí nghiệm đây, thí nghiệm lập tức bắt đầu rồi. Đừng hy vọng vào hai con chuột thí nghiệm có thể đem các ngươi chạy, bọn nó rất nhanh sẽ giống với các ngươi thôi. Hách Lam đại ca, bên kia có người. Cô ta không phải là Tuyết Thanh sao? Lam Nhân thấy Tuyết Thanh hình ảnh này của cô lập tức máu mũi lại tuôn ra ảo ảo. Hệ thống lúc này lại báo có nhiệm vụ mới, một là giải cứu con tin, hai tìm và đánh bại sao huyệt mạnh nhất của tà quỷ, phần thưởng giành được cơ hội bốc thăm trúng thưởng 10 lần liên tục và giá trị tài sản phần thưởng lớn thần bí. Này, tà quỷ mạnh nhất không phải là một con nhóc nữa đó chứ? Nhưng mà rốt cuộc ở đây giấu bao nhiêu tà quỷ vậy? Muốn biết thì tự đi mà tìm nhé, bái bai. Này đừng đi, tôi là chủ nhân của cô đấy, sao mỗi lần hỏi cứ như không hỏi vậy? Này tiểu quỷ, cô bé ấy là bạn của ta, hôm nay ta nhất định phải đưa cô ta đi. Còn một cô bé tóc vàng nữa ngươi giấu đâu rồi? Tóc vàng? Không lẽ là người bị đem đến phòng thí nghiệm của Tần lão sư đó chứ? Ha ha, sắp chết đến nơi rồi mà còn muốn cứu người, mấy vật thí nghiệm các ngươi không có tư cách để trả giá với ta đâu. Hắn chỉ tay về phía Hách Quai bảo, nhưng mà cô ta cao quý hơn con người các ngươi, là tà quỷ, ta tuyệt đối sẽ không ra tay với đồng loại của mình. Ta sẽ không cho ngươi làm hại mama của ta đâu. Lêu lêu, này nhóc, ngươi muốn giành người với ta, e là ngươi không nắm chắc chắn phần thắng rồi đó, lần trước có kẻ giành người với ta, mộ đã xanh cỏ rồi đấy, sắp chết đến nơi mà còn cứng miệng, còn gọi cái tên đó là mama, rất nhanh sẽ biết bản tính xấu xa của đám lâu la đó ngay thôi. Ta cho các ngươi một cơ hội sống sót, các ngươi hãy tàn sát lẫn nhau, ai sống đến cuối cùng ta sẽ tha cho người đó. Thế nào, muốn ly gián bọn ta ngươi cũng kém cỏi quá rồi đấy. Ta sẽ đem hết tất cả mọi người đi, không trừ một ai, nếu đã như vậy thế thì một tên cũng đừng hòng sống sót mà rời khỏi đây. Ngay lập tức hắn cho đóng cửa lại. Xem ra cái bóng này có dị năng của hắn. Tiểu Mỹ cẩn thận, ôm chặt tôi. Cẩn thận, môi trường tối tăm này không có lợi với chúng ta đâu. Yên tâm, tôi đã nhìn thấu hành động của hắn rồi, huống hồ môi trường càng tối ngược lại sẽ có lợi với tôi hơn. Này đừng có ức hiếp con gái như vậy chứ, cặn bã có giỏi thì xông qua đây đi. Câm mồm, ngươi không hiểu cái gì hết, ta không phải là cặn bã, tất cả những việc này đều là vì chị Diệu Diệu. Những nam nhân kia mới là những tên cặn bã làm hại chị Diệu Diệu. 3 năm trước, trên radio phát sóng, xin chào mọi người còn sống sót, chúng ta là những người sống sót. Chúng ta xây một nơi tệ nạn để tránh zombie ở cục cảnh sát rồi, nếu như bạn nghe thấy tin này xin hãy lập tức liên hệ với chúng tôi ngay. Mọi người yên tâm, Tần lão sư sẽ nhanh quay về thôi. Đến lúc đó sẽ đưa rất nhiều đồ ăn ngon về cho mọi người. Đừng khóc nữa Khương Dương, tôi sẽ bảo vệ mọi người giống như cô Tần đã làm. Hu hu. Đột nhiên cánh cửa bị phá, là hiệu trưởng sao? Cô Diệu Diệu, Tiểu Tần không ở đây cô cũng cô đơn đúng không? Cô Diệu Diệu tôi thích cô từ rất lâu rồi đó. Hiệu trưởng, thầy Trần, thầy La, mấy người đang nói cái gì vậy? Sẽ làm bọn trẻ sợ đấy. Hiệu trưởng liền tát cho cô rồi hăm dọa nữ nhân thối, ngươi thành thật cho ta chút. Hi hi, cô hãy ngoan ngoãn mà nghe theo lời của tôi. Nếu như không muốn bọn trẻ có chuyện gì thì hãy phối hợp, đừng nhúc nhích. Cô Diệu Diệu, của tôi rất to đó. Cô nhẫn nhịn cố chịu chút nha, sẽ hơi đau đó. Cứu mạng, đừng mà, dừng tay, tôi không cho phép mấy người làm hại chị Diệu Diệu. Bạn học Tiểu Thiên, không nghe lời sẽ bị nhốt lại đó. Thầy Trần cầu xin thầy, nhanh ngăn cản hiệu trưởng và thầy La lại ngay đi, xin hãy cứu chị Diệu Diệu. Bạn học Tiểu Thiên, tôi sẽ cứu chị Diệu Diệu, ta không sai, tất cả những chuyện mà ta làm đều là để chị Diệu Diệu quay về với mọi người. Sai là ở mấy tên nam nhân kia, không, những tên cặn bã mới đúng, mấy tên đàn ông đáng chết, để cho các ngươi trải nghiệm một chút. Cái gì gọi là sự tuyệt vọng của bóng tối, lại là chị Diệu Diệu, những nghiên cứu tàn nhẫn của Từ Thiên Lạc lẽ nào đều là vì để cho chị Diệu Diệu sống lại sao?
Hắn liên tục tấn công Lam Nhân và bảo sao ngươi cứ chậm như một ông già vậy, sách ta lật gần hết rồi ngươi mới phản ứng lại sao? Nếu đã như vậy, để cho đám đê tiện các ngươi mở mang một chút cái gì gọi là sức mạnh khiến người khác phải tuyệt vọng nhé. Vừa nãy mất tập trung rồi, không nên dùng một nửa thực lực, đê tiện. Đến trải nghiệm cái gì gọi là sức mạnh khiến người khác phải tuyệt vọng đi. Lam Nhân ngay lập tức bị những tua đen vây lấy, không thở nổi, toàn thân sắp bị nứt ra rồi. Bây giờ biết ta lợi hại rồi chứ? Ha ha, lừa ngươi đó, chỉ chút sức lực này ta thấy vẫn nên gọi là sức mạnh khiến người khác phải thất vọng thì hơn. Sao có thể chứ? Không có gì là không thể. Tiểu mỹ nhân cơ hội này liền đi tới cởi trói cho Tuyết Thanh. Cô không sao chứ Tuyết Thanh? Sau khi tên đó phát hiện ra liền sử dụng những bàn tay ma quỷ bao vây lấy hai cô gái. Không xong rồi, lúc này Hách Quai cũng lao lên, mama bên này giao lại cho con đi. Thế thì cứ chơi đùa cho thỏa thích, nhưng đừng có phế hắn đấy, ta còn có chuyện muốn hỏi hắn. Yên tâm, chút sức lực này còn kém xa Hách Quai chơi đá bóng nữa. Hừ, tiểu tà quỷ đó gây cản trở quá, năng lực không được thì dùng não muốn bắt con tin uy hiếp ta chứ gì, ngươi là tên nhóc khó dạy dỗ. Lam Nhân trưởng một trưởng vào người cậu ta khiến cậu ta muốn gãy luôn xương sườn. Yên tâm, ta chỉ làm cho ngươi bị chút nội thương thôi, còn đánh tiếp sẽ không có lợi gì cho hai bên. Chi bằng làm một vụ giao dịch đi, đứng ở trước mặt ta diễn vở kịch giả nhân giả nghĩa nữa. Chiêu tiếp theo ta muốn mạng của ngươi, đáng ghét nếu như có Tiểu Khả ở đây. Ta tuyệt đối sẽ không bị con người đê tiện này sỉ nhục như vậy đâu. Có lẽ ngươi có lý do thù hận con người, nhưng thiện ác là do bản thân lựa chọn chứ không phải bẩm sinh. Mục đích ta đến là để cứu người, chỉ cần ngươi nói cô gái có tóc vàng giống như cô ấy đang ở đâu, dừng lại cái thí nghiệm biến thái này, ta sẽ đồng ý giúp ngươi. Dù sao ta cũng là người duy nhất hiểu được thuật sống lại ở trên cái thế giới này mà. Muốn lừa ta chứ gì? Vậy ta giết một lần xem ngươi có thể sống lại hay không? Thật ngại quá. Lão tử có thể sống lại được đó, đừng đùa nữa, ta học y lâu như vậy rồi, cũng không nghiên cứu ra phương pháp, con người đê tiện như ngươi thì có bản lĩnh gì chứ? Đều trách ta không nghiên cứu ra phương pháp mới để chị Diệu Diệu phải chịu tội, nhưng trước mắt chỉ có thí nghiệm của Tần lão sư mới có tác dụng. Ta cần nhiều con người để hoàn thành thí nghiệm, các ngươi một tên cùng đừng hòng chạy thoát. Ha ha, con người đê tiện, lần này ta xem ngươi còn chạy đi đâu được. Đúng lúc này thì có tiếng chuông lạ, là tiếng chuông mà Tần lão sư triệu tập mọi người, quên mất hôm nay là chủ nhật. Nghi thức sám hối của những tên cặn bã kia, nhanh dừng lại cho ta, thiếu một chút nữa là ta đã thắng rồi, không thể để mọi chuyện trở nên vô ích được. Năng lực của Tần lão sư đã ràng buộc hành động của ta, cộng thêm vết thương của ta, chỉ đành rút lui trước thôi, bóng tối đang dần biến mất. Lẽ nào là tác dụng của tiếng chuông, lẽ nào tiếng chuông có thể làm suy yếu sức mạnh của tà quỷ sao? Không quản nữa, đánh bại hắn trước rồi tính, dù sao tiểu quỷ kia có giá trị tới 500 triệu lận. Thấy trên người hắn ta xuất hiện thứ gì đó không bình thường, Lam Nhân tự hỏi đó là thứ gì, nhưng nếu như muốn biết thì phải trả một vạn phía thăm hỏi cho nữ thần hệ thống. Sau một hồi hệ thống phân tích được thần kinh nguyên trùng không rõ nguồn gốc, cái gì? Cái quần què đó không phải của tiểu quỷ kia, mục tiêu của nó là Hách Quai, nó nhanh chóng đi đến xâm nhập vào Hách Quai. Thần kinh nguyên trùng có thể tách rời sinh sôi, dùng không gian xuyên không để che đậy mắt người và nhanh chóng đánh lén mục tiêu ký sinh. Sau khi xâm nhập vào Hách Quai bắt đầu cảm thấy đau đầu, bóng tối bắt đầu bao quanh điều khiển Hách Quai đi theo nó, bên đó nguy hiểm, Hách Quai đừng qua đó. A chị Tiểu Mỹ, cơ thể của em không nghe theo em nữa rồi, có thể khống chế tà quỷ. Người đứng phía sau không đơn giản, có lẽ hắn chính là người trước đây đã khống chế zombie để đánh lén chúng ta. Hách Quai, mama, Hách Quai nhanh chóng bị hắn ta lôi kéo về chỗ hắn. Mạng nhỏ của các ngươi cứ để ở đây, đợi ta gặp Tần lão sư xong sẽ xử lý các ngươi sau. Có con tin trong tay, bọn họ nhất định sẽ đến tìm cái chết của tên con trai đó. Cô gái này đương nhiên sẽ thức tỉnh mà gia nhập với bọn ta. Hách Quai, cơ thể sắp nhúc nhích được rồi, tiểu quỷ kia mau thả con bé ra. Định mệnh, dị năng của hắn còn có thể xuyên tường sao? Hắn ta cùng với Hách Quai đã biến mất. Cẩn thận, đây là những con zombie, mục tiêu của bọn nó hình như không phải là chúng ta. Xem ra tiếng chuông và côn trùng có thể hoàn toàn khống chế zombie, có lẽ trước đây võ hồn đồng của mình mất đi hiệu quả chính là vì nguyên nhân này, bọn nó đều đi về một hướng. Có lẽ Hách Quai cũng bị đem đi về hướng đó. Chúc mừng ký chủ giải cứu con tin thành công, giành được phần thưởng là bốc thăm trúng thưởng 10 lần liên tiếp. Xin hỏi có muốn bắt đầu hay không? Đương nhiên rồi. Xem thử có thứ gì tốt không. Sau khi bốc thăm thì Lam Nhân thu được phiếu giảm giá đồng thuật 50% một tấm, mặt nạ dịch dung zombie 3 miếng, Flum Isrin hiệu quả cao 1, máy thông tin vô tuyến 2 cái, đồ hộp khẩn cấp 1 thùng. Ôi định mệnh chơi ông hả? Keo kiệt vừa vừa thôi chứ, mà khoan đã, cái mặt nạ này. Lúc này Tiểu Mỹ và Tuyết Thanh không hiểu là Lam Nhân đang làm gì. Sau khi Lam Nhân quay qua thì hai người vô cùng hốt hoảng. Lam Nhân đại ca, sao anh lại biến thành zombie rồi? Lam Nhân nói tiếp, tôi có một kế hoạch, mấy người đắp mặt nạ này lên trước đi, tiếp theo chúng ta sẽ làm thế nào đây? Tranh thủ bây giờ đang còn lơ là. Mọi người đi tìm Tiểu Lệ, tôi đi cứu Hách Quai. Đúng rồi, Tiểu Lệ có lẽ đang bị nhốt ở nơi giam cầm Huệ Mai, hai người đã dịch dung thành zombie có lẽ có thể sẽ trà trộn vào trong được. Cái tên phản đồ Huệ Mai cũng bị bắt rồi sao? Sao lại là phản đồ? Tuyết Thanh kể lại trước đó Huệ Mai đã cầu xin tên đó đừng bắt cô ta đi, cô ta sẽ nguyện làm bất cứ mọi chuyện vì hắn. Bằng cách đó cô ta đã nói cho hắn biết tôi và bà vợ Quách Đức đang trốn ở gần đó và dẫn họ đi bắt hai người chúng tôi và bà ta đã bị chúng bắt lại ngay sau đó. Nhưng Huệ Mai sau khi bắn đứng Tuyết Thanh cũng không thoát khỏi nguy hiểm, hắn ta nói sau khi xử lý hai người đó xong sẽ đến Huệ Mai. Lúc này Huệ Mai hoảng hốt, không phải là đã nói tha cho ta rồi sao? Ta giúp ngươi bắt được hai người, tha cho ngươi một lần là muốn hai nữ nhân, hy vọng ngươi hãy nhớ kỹ, trở lại hiện thực. Tuyết Thanh nói tôi ở khu vực nhà lao có thấy qua một cô gái tóc vàng giống như Tiểu Mỹ, không chần chừ Tiểu Mỹ liền bảo xuất phát thôi, chờ chút. Hách Lam đại ca, anh lại móc ra thứ kỳ lạ gì nữa vậy? Đây là máy thông tin, có chuyện gì thì cứ liên lạc bất cứ lúc nào, hãy nhớ phải cẩn thận đó. Được, Hách Lam đại ca, anh cũng phải cẩn thận đó. Ở sâu trong động tồi tàn lúc này, xin thầy Tần chủ trì nghi thức sám hối cho tội nhân của tuần này.
Lúc này thầy Tần bước ra và nói mọi người hãy đến làm chứng lần thứ 100 sám hối của các tội nhân. Lam Nhân cũng có mặt trong đám người đó. Hắn chính là anh Tần mà Tuyết Thanh đã nói sao, mặc kệ hắn là tà quỷ hay cái gì, dám động vào người của mình thì nên làm giác ngộ đoàn bị diệt luôn đi. Sám hối đi con người đê tiện các ngươi, xin lỗi ta không nên làm nhục Diệu Diệu, cầu xin các ngươi hãy để cho ta chết đi. Đúng vậy, con người cặn bã như ta không thể tiếp tục sống nữa. Thầy Tần, tôi có tội, tôi sai rồi, cầu xin ngài hãy giết tôi đi. Quy tắc cũ, hãy trị thương trước rồi bị trừng phạt, ta muốn bọn họ sống không bằng chết. Dạ thầy Tần. Thiên đường và địa ngục không có nơi nào chứa chấp các ngươi cả, chờ đợi các ngươi chỉ có sự phạt mãi mãi không dừng lại thôi. Con người đê tiện, các người chỉ xứng sám hối sống không bằng chết thôi. Đi đi, để cho bản thân trải nghiệm một chút mùi vị yêu nghiệt của bản thân. A quái vật đừng qua đây, đừng mà, để ta chết đi, để ta chết đi, ta không muốn bị chịu giày vò nữa đâu. Định mệnh trừng phạt này cũng đáng sợ thật đó, mặc dù nói mấy tên cường bạo này tạo nghiệp không thể sống tiếp được nữa, nhưng bị mấy nữ zombie tanh rình này làm nhục đúng là sống không bằng chết mà. Lúc này một chú mèo zombie kéo Lam Nhân lại, trên tay của nó hình như là cầm cái gì đó. Meo meo, nó đưa ra tờ giấy trên đó có ghi dòng chữ hãy đi theo mèo zombie, nó là người dẫn đường cho bạn. Đây là, ngươi đến trễ rồi, thật ngại quá thầy Tần, bởi vì giữa đường còn có chút chuyện nên mới đến trễ, ta đến giới thiệu với mọi người. Cô ta tên Hách Quai, sẽ là thành viên mới của tà quỷ chúng ta, qua đây đi nhóc. Cơ thể của Hách Quai khi này đã bị tên đó khống chế nên không nghe theo cơ thể của mình nữa. Lam Nhân liền sử dụng hệ thống để kiểm tra xem hắn ta là người hay là zombie. Sau khi kiểm tra thì người ở trên đó chính là Hách Quai. Đáng tiếc anh Tần không phải tà quỷ mạnh nhất, nữ thần hệ thống bảo lần này anh chỉ đoán đúng có một nửa thôi. Anh Tần là con người sau khi bị virus tấn công vẫn còn sống sót. Những người này được gọi là người dị biến siêu cấp bởi vì bọn họ sở hữu dị năng. Sau khi ngày tận thế bộc phát, virus zombie giống như một tế bào ung thư tản ra các nơi ở thế giới, đại đa số người bị truyền nhiễm không phải chết cũng sẽ biến thành zombie. Nhưng ở trong hàng vạn người chỉ có một người có thể lấy được dị năng, bọn họ giống như người được trời chọn, biến thành người dị biến siêu cấp. Nhanh qua đây đi nhóc, ngươi rất nhanh có thể sẽ trở thành một phần tử của đại gia đình chúng ta. Cô ta đây là đang chống lại sự điều khiển của thần kinh nguyên trùng. Đứa trẻ này lại là tà quỷ sao? Sao nhìn cứ giống như con người vậy? Hách Quai đi cùng với một đôi nam nữ lẻn vào phòng thí nghiệm của tôi, bọn họ muốn cứu cô gái tóc vàng bị bắt hôm trước, hơn nữa Hách Quai còn gọi người đó là mama. Rõ ràng là con người đó đang lợi dụng cô ta. Ồ, xem ra Hách Quai sống với con người lâu quá nên mới có tính người, xem ra phải hồi phục lại mặt thần kinh nguyên trùng của cô ta trước sau đó mới phát huy tác dụng. Thiên Lạc, ngươi giải cứu cô ta, chuyện này làm rất tốt. Cảm ơn thầy Tần đã khen. Lạc Lạc chỉ là bị lừa thôi. Tiểu yêu tinh kia là gián điệp của con người. Ha ha, Hách Quai chỉ là một đứa trẻ, cô ta cần phải được giáo dục lại. Được rồi, Tiểu Khả ngươi đem Hách Quai đi thay bộ quần áo. Thiên Lạc đi chuẩn bị bữa tối với ta. Khi này dị năng của hắn và Nana cùng chung mắt nhìn sáng lên, Nana cũng vậy. Nana quả nhiên không khiến ta thất vọng, còn đem thành viên mới đến. Nana ở bên ngoài lại tiếp tục chiêu cũ để tìm người về cho thầy Tần, giả bộ gặp nguy hiểm để người khác cứu và để họ đưa về, chỉ cần như vậy là cô đã hoàn thành nhiệm vụ của mình. Mọi người thấy hay hãy like và đăng ký kênh giúp tiểu muội nha, để tiểu muội có động lực ra tiếp. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ tiểu muội.